Xin kính chào quý cô chú, anh chị và các bạn rất thân mến. Hôm nay thì cũng sắp đến Tết rồi. Em làm cái giò thủ này nè để ăn Tết. Cách làm gói bằng lá chuối, không dùng khuôn, rất là dễ làm luôn. Thì cũng xin chia sẻ đến quý cô chú, anh chị và các bạn mình làm để cùng ăn Tết. Để cái khoanh giò nó có cái độ đàn hồi rất là tốt luôn. Và ăn khi mà mình ăn vào thì nó có cái độ giòn, dai mà nó mềm chứ nó không có bị cứng. Này, cái độ đàn hồi nó rất tốt. Thì đây cũng là một cái cách làm để bảo quản cái giò thủ được lâu. Tết mà mình làm những cái cây giò như thế này để biếu cũng rất là ý nghĩa nè. Đây là cái nồi nước em nấu sôi để mình trần cái lưỡi nè. Khi mà nước sôi rồi em sẽ cho vào đây một miếng giấm. Giấm thì giấm nào cũng được, cho khoảng cỡ vài muỗng canh ha. Và nước sôi mạnh thì mình sẽ cho cái phần lưỡi này vô đây để mà luộc. Nước nó sôi bùng trở lại thì mình sẽ lấy ra. Nó sôi trở lại rồi nè anh chị. Bây giờ em sẽ vớt ra và mình đưa đi cạo rửa sạch cái phần mà màng ở ngoài của cái lưỡi này nè. Đây là cái lưỡi sau khi mà em trụng qua nước sôi cùng với giấm thì mình cạo rửa nó sạch hết cái lớp màng rất là dễ dàng này, nhờ cái giấm Để làm giò thủ thì em chuẩn bị ở đây là có một cái lưỡi nè, hai cái tai, và liền bên hai cái tai đó thì gồm có hai cái phần mũi nữa, và thêm 400g da heo. Cái phần thịt này anh chị rửa sơ qua với nước muối cho nó sạch đi, rồi sau đó thì mình sẽ dùng bột năng nè và muối bọt bình thường ha, trộn lại với nhau. Thì hai cái này mình bóp với lại cái phần thịt da này, mũi và lưỡi này nè, rửa nó rất là sạch luôn anh chị. Giờ thì em sẽ cho bột năng trộn với muối này vào đây, mình bóp rửa. Thì trước đó thì tai với da anh chị mà mua về mình cũng rửa qua đi cho nó sạch bớt đi, rồi mình hãy cho này vô mình trộn ha. Cái này anh chị làm 2 lần dùm em ha, một lần nó không có sạch đâu. Nước đã sôi lên, em cho vào đây một miếng muối ha. Tai và mũi sau khi mà rửa sạch rồi thì trộn lại bằng nước sôi. Rồi cho cả cái phần da này vào đây luôn. Cái phần thịt mà mình trụng này anh chị để ý thấy cái nước nó chuẩn bị sôi trở lại là mình vớt ra, đem đi rửa lại một lần nước nữa ha. Hai củ hành tây và 100g hành tím cũng đem nướng cho thơm lên luôn. Trước khi mà nướng anh chị là lột vỏ, rửa sạch đi rồi hãng nướng ha, và khi nướng rồi thì không rửa lại nó mất mùi thơm. Cho vào đây hai củ hành tây đã nướng rồi nè, nướng thơm lên ha. Em dùng 4 lít nước để luộc hai cái tai heo, một cái lưỡi, 400g da và hai cái mũi ha. Và với 4 lít nước để luộc thì em cho vào đây 3 muỗng cà phê muối 15g, 5 muỗng canh cái nước mắm này nè, 1 muỗng cà phê bột ngọt 5g. Và em dùng một trái chanh nặn nước cho vào đây, anh chị thả vỏ vào luôn ha. Thì chanh này giúp cho cái phần thịt được trắng, tẩy cái mùi cái thịt nó sẽ thơm hơn. Và khi mà mình làm ra cái giò thủ bảo quản được lâu hơn anh chị ạ. Cái nồi nước luộc nó sôi bùng lên như thế này rồi thì mình mới cho thịt vô luộc. Không có. Nước đã sôi trở lại rồi thì anh chị lấy cái da ra giùm em ha. Da này mình lấy ra trước này, và em sẽ cho vào trong cái thau nước đá. Còn lại thì mình tiếp tục luộc ha. Da vớt ra thì 5-10 phút thì nó nguội rồi, anh chị lấy ra cái rổ để ráo nha. Giờ em sẽ kiểm tra cái phần mũi này nhá. Đó, em xăm qua nó chín rồi này, xăm qua nó luộc dễ dàng. Bây giờ vớt ra bỏ trong cái thau nước đá luôn. Thì cái mũi nó nhanh chín hơn tai với lại lưỡi á. Để mình ngâm nước đá nó giúp cho cái thịt nó săn lại, nó không có chảy cái nhựa ra đó, và nó sạch. Và cái thịt khi mà nó nguội rồi là nó không có bị đen, nó trắng thịt. Bây giờ em kiểm tra đến cái phần tai thì nó cũng đã mềm rồi nè. Mình xiên cái đũa qua mình thấy nó qua dễ là được rồi đó. Thì cái phần luộc này cũng tùy heo ha, con heo lớn nhỏ nó cứng hay nó mềm. Nếu mà mình mua nhầm cái con heo nó cứng thì anh chị phải luộc lâu. Mình kiểm tra một cách dùng cái đũa mình xiên ha, mình xiên thử, mình xăm thử, và nếu nó chín rồi thì mình lấy ra.
hơi dùng lực một tí xíu mà nó xiên vô được là nó chín rồi nè. Em vớt ra luôn nhá, vớt ra đều trong cái thau nước đá luôn. 50g nấm mèo em ngâm với nước lạnh anh chị nhé, ngâm cho nó vừa nở thôi, không có ngâm nở quá. Bây giờ thì mình sẽ vớt ra rồi thì cho bột năng vào đây, mình bóp, mình rửa lại cho nó sạch, bởi vì cái mùi đặc trưng của nấm mèo nó có cái mùi giống như mốc mốc á, mình sẽ rửa như vậy thì nó hết cái mùi. Anh chị dùng bột năng hoặc là bột gạo được ha, không có dùng bột mì. Bột mì á là nó dính, nó khó rửa, nó khó ra lắm. Và chính vì cái chỗ mình bóp như này cho nên là không có ngâm lâu quá anh chị ha, ngâm lâu quá nó nở, nó mềm, mình bóp này là nó nát hết. Nấm mèo em rửa cho sạch rồi nè, rửa bằng bột năng 2-3 lần nó sạch rồi, thì bây giờ mình nấu một cái nồi nước sôi và cho vào đây để trụng. Cái này chỉ trụng qua bỏ vô rồi lấy ra liền anh chị nhé, không có để lâu. Đấy, em đảo qua đảo lại mấy cái thôi rồi bây giờ lấy ra luôn ha. Vớt ra rồi thì mình đem đi mình rửa lại nước lạnh, rửa lại một lần nữa. Da sau khi mà luộc để ở trong đá mình vớt ra thì nó ráo hết rồi nè. Em sẽ cắt ra, thì em cắt khoảng cỡ 5 ly rồi nè. Nhỏ quá thì cũng không ngon, mà nó to quá thì nó cũng cứng. Cái lưỡi này thì anh chị chẻ ra làm đôi nè. Lưỡi thì mình cũng cắt miếng vừa ăn, giống như mình xắt thịt luộc á. Thì sau khi mà em cắt xong rồi á, thì bây giờ trọng lượng hiện tại là 1,9 kg. Và bây giờ em sẽ đi lấy cái lượng gia vị để mình ướp vô thịt. Ở đây em có 100g hành tím và 100g tỏi. Em cho vào trong cái máy xay sinh tố này và xay để vắt lấy cái nước cốt đó, mình ướp ở trong thịt. Em cho vào đây một xíu nước để mình xay cho nó dễ, khoảng cỡ vài muỗng canh thôi ạ. Những cái gia vị mà để ướp vào trong thịt em đã chuẩn bị đây rồi. Giờ em sẽ cho vào đây ha. Em dùng 6 muỗng canh nước hành và tỏi. 60g nước mắm em dùng Hương Thịnh. 3g muối, anh chị dùng muối bọt, đừng có dùng muối iốt ha. 10g bột ngọt. 20g đường. 10 rang tiêu, em rang cho thơm lên. Rồi cho ra cái cối này mình đập cho nó dập thôi. 10g tiêu, em dùng 5g để ướp. Còn lại 5g thì một lát nữa khi xào em sẽ cho vô. Thì sau khi mà em trộn đều lên rồi mình thấy nó có một cái hương thơm nhẹ nhàng. Trộn đều lên rồi thì em sẽ để ướp ở đây 45 phút. Nấm mèo sau khi mà anh chị rửa sạch và để ráo rồi thì giờ chúng ta sẽ cắt ra. Và cọng đầu dài thì anh chị quay đầu lại cắt cho nó ngắn đoạn khoảng cỡ 4-5 phân ha. Nấm mèo hồi nãy em cắt rồi nè, bây giờ thì sẽ ướp vào đây một chút xíu nước mắm ha. Em dùng 3 muỗng cà phê và ướp thêm vào đây một chút tiêu nữa.
bắt một cái chảo nhỏ lên đây và em xào trước cái nấm mèo lên ha, cho một chút dầu thôi, mình xào cho nó thơm lên. Chảo nóng rồi, em cho vào đây 5 muỗng canh dầu ăn và thêm 1 muỗng cái hành tỏi mà cái xác hồi nãy mình bắt lấy nước cốt rồi nè, mình tận dụng luôn ha. Anh chị phi cho cái hành tỏi nó thơm lên rồi mình cho tiêu vào, 5 gram tiêu. Hết cái phần thịt ở đây em xào một lần thôi. Em có 20 gram nước mắm và thêm vào đây 5 gram bột ngọt, 10 gram đường. Em sẽ khuấy cho nó tan cái này để một lát mình cho vào trong cái chảo xào này luôn. Xào cho thịt thơm lên rồi thì mình sẽ cho cái gia vị nêm này vào đây. Và em cho vào đây 1/2 chén nước. Cái nước này nó sẽ giúp cho tan gia vị, đồng thời nó kích thích cho phần da nó ra nhựa ha. Em sẽ cho cái tiếp theo em sẽ cho cái nấm mèo vô nè. Lúc này thì anh chị nêm lại theo khẩu vị ha, nếu mà lạc thì mình nêm thêm ha. Vừa ăn rồi ạ. Nếu mà anh chị ăn đậm đà thì có thể nêm thêm theo khẩu vị nhé. Và nếu mà thích tiêu nhiều hơn thì có thể thêm ha. Bây giờ mình cứ xào cho nó ráo hết nước đi rồi tắt bếp. Đó, nước ráo hết rồi nè ha, nó khô ý chảo rồi đó, em sẽ tắt bếp luôn ha. Nhà em thì thích tiêu nhiều nên em cho thêm một chút nữa. Hôm nay em không dùng khuôn nữa mà em sẽ gói bằng lá. Bây giờ thì anh chị sẽ dùng một cái đôi đũa đó, mình kẹp vào cái bịch và mình kéo vuốt xuống để cho nó ra hết cái không khí á, và nó chặt cái bịch lại thì cái chiều ngang của cái bịch này nó sẽ là chiều dài của cây giò.
Giống đòn bánh tét ghê chưa. Rồi bây giờ anh chị để vào trong ngăn mát tủ lạnh, khi nào mà nó lạnh thì mình đưa ra mình dùng. Giò thủ hay còn gọi là giò xào, sau khi mà bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh rồi thì bây giờ em đem ra em cắt luôn ha. Cái này mình để trong vòng 1 tuần lễ, mình dùng 1 tuần thôi thì để ngăn mát là được rồi. Còn nếu như mà anh chị và cô bác dùng lâu thì mình để trên ngăn đông ha. Giò thủ hay còn gọi giò xào, gói bằng lá chuối không dùng khuôn. Cách làm rất là đơn giản và dễ nè. Ăn cảm giác nó dai và giòn, nó không có cứng và nó thơm, cái hương vị nhẹ nhàng, khác với lại cái giò thủ truyền thống. Vị ăn như thế này là vừa rồi, không mặn mà cũng không lạt. Khi mà mình ăn trúng cái nấm mèo nó giòn sần sật và những cái da hoặc là lưỡi mình ăn cái độ mình luộc nó vừa đến ấy, cho nên là cái độ nó mềm mà nó có cái độ giòn. Để cái khoanh giò nó có cái độ đàn hồi rất là tốt luôn. Và ăn khi mà mình ăn vào thì nó có cái độ giòn dai mà nó mềm chứ nó không có bị cứng. Này, cái độ đàn hồi nó rất tốt. Khi mà ăn vào mình cảm giác là cái giò nó sạch, bởi vì trong cái khâu mà sơ chế mình rửa kỹ rồi mà mình dùng bột năng và muối để mà mình chà sát, mình rửa nhiều lần như vậy thì nó rất là sạch. Thì đây cũng là một cái cách làm để bảo quản cái giò thủ được lâu, để được lâu. Thì em cũng xin chia sẻ đến anh chị và các bạn, chúc cho anh chị và các bạn thực hiện và làm thành công cái món giò thủ để ăn Tết. Xin chào và hẹn gặp lại cô chú anh chị và các bạn trong những video lần sau. Tết mà mình làm những cái cây giò như thế này để biếu cũng rất là ý nghĩa nè. Màu xanh lá chuối này, mình hơ lá chuối lên cái màu nó xanh rất là đẹp và dễ gói nữa.